Chào các bạn, trong video này mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách dán miếng dán PPF màu dành cho viền vợt Picarbon nhé. Đây là một loại chất liệu PPF màu. Cái chất liệu này nó có độ dẻo dai và khả năng phục hồi vết xước và khả năng chống va quẹt rất là tốt. Và cái chất liệu này thì các bạn không cần phải sử dụng máy khò như là đề can để dán nhé. Thì để chuẩn bị trước khi dán thì chúng ta cần chuẩn bị thứ nhất là một cái khăn hơi ướt một chút này. Đấy, các bạn vệ sinh cái khăn này nó sạch và các bạn vắt nó khô đi. Thứ hai là chuẩn bị cho mình một chiếc kéo và chiếc dao tem mới nguyên bọc này nhé. Và bộ sản phẩm đi kèm thì nó sẽ bộ vệ sinh này. Đấy, và một cái băng dính hai mặt nhé. Thì bây giờ chúng ta sẽ tiến hành vệ sinh. Thì trước tiên chúng ta sẽ phải vệ sinh cái bề mặt bàn này chẳng hạn này, hay là các bạn dán ở trên nền gạch cũng được, nhưng mà đừng dán ở trên nền sân nhé. Sân vật bích thì nó hơi bị bẩn một tí, nhiều bụi thì khi mà dán thì nó sẽ không đẹp. Dán lên nó sẽ bị bụi đất nó dính vào trong cái bề mặt viền vợt này thì nó sẽ có những cái chấm chấm nổi lên. Cái đấy thì tùy các bạn. Đấy, chúng ta sẽ sử dụng cái khăn này để lau bề mặt này. Rồi, tiếp theo là chúng ta sẽ lấy cái khăn này chúng ta lau cái mặt vợt này. Còn nếu mà các bạn mà chơi vật tích nhiều thì các bạn sẽ có cái dụng cụ lau cái mặt vợt này, thì để các bạn sẽ sử dụng cái đấy để lau nhé, để lau cho nó khô và nó sạch hết những cái bụi đất ở trên cái bề mặt vợt này. Và tiếp theo chúng ta cũng lau luôn cái viền. Bây giờ chúng ta sẽ bóc cái bộ vệ sinh này ra để lau vệ sinh cái viền vợt nhé. Thì trước tiên chúng ta sẽ bóc cái khăn ướt này ra trước để chúng ta lau ướt. Cái quá trình vệ sinh trước viền vợt này nó rất là quan trọng, bởi vì là phải vệ sinh thật sạch thì khi mà dán thì nó sẽ miếng dán của bạn nó sẽ đẹp nhất nhé. Đây, chúng ta sẽ lau vệ sinh toàn bộ mặt viền này và các cái phần cạnh này. Đấy, giả sử như những cái vật mà không có viền thì các bạn cũng sẽ phải lau đến cái phần mặt vợt, khoảng tầm 1 cm ở cái phần mặt vợt. Chúng ta mở hẳn cái khăn này ra lau cho nó dễ. Khăn ướt này nó có cồn nên là nó sẽ giúp tẩy sạch. Những cái vật nào mà bị xước ở trên cái đầu này thì các bạn phải lau thật là kỹ nhé, bởi vì những cái chỗ xước đấy nó sẽ đọng lại những cái hạt bụi đất, thì các bạn lau nó kỹ một chút thì nó sẽ sạch nhé. Giả sử như là vật của các bạn mà dán từ lần trước các bạn bóc ra và nó để lại keo rất là nhiều thì các bạn nên sử dụng những cái chất tẩy keo chuyên dụng có bán trên mạng ấy, thì các bạn sử dụng cái đấy để các bạn tẩy sạch nó đi nhé. Cái keo ấy nó rất là cứng đầu, nếu mà các bạn mà lau bằng khăn ướt với khăn khô này thì nó không sạch được đâu, thì các bạn nên sử dụng những cái chất tẩy keo chuyên dụng để lau. Đấy, sau khi lau khăn ướt thì chúng ta sẽ lau khăn khô. Rồi, xong như vậy là chúng ta đã vệ sinh xong thì chúng ta sẽ bắt đầu tiến hành dán này. Bây giờ chúng ta sẽ bóc một ít ra và chúng ta cắt một đoạn, cắt ngang, cố gắng cắt làm sao nó ngang nhất. Chúng ta sẽ sử dụng cái này, chúng ta sẽ dán cái băng dính hai mặt này lên, một trong hai cái mặt này nhé. Thì chúng ta cứ, nếu mà chúng ta mà không để ý thì chúng ta cứ dán thử lên một cái bề mặt. Thế nhá, một trong hai mặt này nó sẽ có một mặt dính hơn và một mặt không hề dính, thì chúng ta phải dán thử. Nếu mà chúng ta mà dán mà bóc được ra rồi như này thì nó sẽ là một cái bề mặt dính hơn, và nếu mà chúng ta mà dán vào cái bề mặt mà không dính ấy, thì chúng ta sẽ bóc ra, chúng ta dán lại lên cái mặt mà nó dính hơn nhé. Và chúng ta sẽ sử dụng cái tấm dính này là một cái tấm định vị, để tí nữa chúng ta sẽ dán cái PPF kia nó sẽ dễ dàng. Đây, chúng ta trước tiên chúng ta sẽ dán lên cái viền vợt này, căn giữa chuẩn hai bên. Đấy, và chúng ta giả sử như chúng ta nhìn bằng mắt thường là chúng ta sẽ căn được này, và để mà chắc ăn thì chúng ta sẽ ấn xuống như này để chúng ta kiểm tra xem là nó đã cân hai bên viền cao su hay chưa. Còn cái viền vợt mà không có viền cao su này thì chúng ta căn bằng mắt nhé. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ thóc ra. Đấy, chúng ta sẽ dính. Bây giờ chúng ta sẽ dính ở ngay đầu này nhé, ngay sát đầu này. Đấy, rất nhiều cái loại vợt mà các bạn giả sử như các bạn quấn cái cán này nó dày lên thì cái đoạn này nó sẽ hở một đoạn, thì nó sẽ không dính xuống hẳn ở đây. Đấy, cảm giác như là cái miếng dán này nó không dính nhưng thật ra là nó dính rất là chắc nếu mà các bạn dính toàn bộ viền vợt. Nhưng ở cái đoạn này nó do cái bạn quấn cán nó dày lên thì nên nó không dính ở cái đoạn đầu này. Thì để các bạn nào mà không quá cầu kỳ về thẩm mỹ thì các bạn đấy nên dán sát đây luôn. Đấy, các bạn không cần phải dán chùm qua nữa. Đấy, thì là miếng dán này nó sẽ dính rất là chắc nhé. Đấy, và những cái dòng vợt mà không có viền này thì các bạn nên dán bắt đầu từ cái đây luôn. Đấy, bởi vì nó sẽ hơi thiếu ở một chút ở đoạn này. Đấy, khi mà gập lên. Đấy, nhưng mà các bạn nào mà không yêu cầu cao quá cầu kỳ về thẩm mỹ thì các bạn nên dán theo cách gọi đặt sát ở đây luôn. Còn nếu bạn nào mà cầu kỳ hơn thì các bạn có thể dán chùm xuống dưới này một tí. Đó. Đấy, như cái vợt này của mình.
vật có viền và mình cái đoạn này mình bóc hẳn cái phần lớp cuốn cán ra rồi thì mình dán lên thì nó sẽ dính lên cái viền vật. Đó, các bạn định vị này. Đấy, làm nào nó chuẩn với cái băng dính định vị. Đấy, bây giờ chúng ta sẽ bóc cái này lên và chúng ta sẽ dán lên cái phần trên này nhá, cái phần mà qua cái phần bo cong này. Đấy, bắt đầu hết cái phần bo cong thì chúng ta dán lên này, chúng ta định vị thử xem là đấy, nó định vị cho nó chuẩn hai bên, bấm thử, đó chuẩn rồi. Bây giờ chúng ta sẽ kéo lên. Đây, chúng ta bắt đầu đến cái đoạn này là chúng ta phải kéo căng này. Đây, chúng ta sẽ dán lên một chút ở cái phần này để cho nó dính đã. Sau bây giờ chúng ta sẽ kéo căng và áp vào cái băng dính định vị này, làm sao cho nó cân giữa hai bên. Đó, khi mà kéo căng thì kiểu gì nó cũng sẽ là giãn ra và nó sẽ mỏng hơn. Đấy, nó sẽ mỏng hơn một tí nên nó sẽ thừa ra so với phần gốc ban đầu, đúng không? Thì chúng ta sẽ dựa vào đó để chúng ta định vị. Đây, chúng ta sẽ nhìn sang hai bên này xem là đó cân hay chưa. Đấy, bên này cảm giác là nó đây này, các bạn nhìn này, đấy nó chưa cân đúng không, thì chúng ta nhấc ra, chúng ta đặt lại cho nó cân nhất, cho nó chuẩn, đặt từ từ xuống này. Đó, rồi chúng ta phải biết ở cái phần sống này, biết được cái phần sống này để cho nó hết cái không khí. Đó, chúng ta lại kiểm tra này xem nó đã chuẩn hay chưa. Đó, như này là chuẩn rồi nhá. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành viết này, viết xuống này. Chúng ta phải kéo căng ở cái đoạn này thì nó mới không bị nhăn ở cái đoạn góc cua đấy nhá. Đó. Chứ mà chúng ta mà không kéo căng thì chắc chắn nó sẽ bị nhăn. Đó. Ok chưa? Bây giờ chúng ta bóc ra và chúng ta sẽ dán ở cái phần sát trên này. Đấy, để chúng ta sẽ dán hết toàn bộ cái phần thẳng này, kiểm tra thử này. Đó. Để mà cái miếng dán này nó thẳng thì cái đoạn này chúng ta cũng hơi kéo căng một chút, không cần phải kéo căng mạnh, thì chúng ta sẽ giúp cho miếng dán nó thẳng hơn. Đó. Bây giờ chúng ta sẽ biết ở trên cái sống này, kiểm tra này. Đó, thấy ok rồi, đạt được tiêu chuẩn thẩm mỹ của bạn rồi thì các bạn biết xuống. Giả sử như mà trong quá trình dán mà nó ở trong này nó có bọt khí thì các bạn lấy móng tay nhá, các bạn nhấc nhẹ lên. Đấy, các bạn xả cái bọt khí ra thì sau khi dán cái bọt khí nó sẽ không còn nữa. Đây, này có bọt khí này, này có bọt khí này. Đấy, chúng ta nhấc ra để bọt khí nó thoát ra. Đó. Chúng ta lại làm theo cách tương tự đến hết cái phần bo cong, chúng ta dán cái phần băng dính định vị đến hết cái phần bo cong. Đó. Kiểm tra độ cân và chúng ta kéo căng. Đoạn bo cong này chúng ta phải kéo căng nhé. Đây, nhấc lên và kéo căng chứ không phải ấn xuống rồi mới kéo căng, ấn xuống rồi kéo căng thì cái đoạn này nó đang giữ cố định, nằm cố định ở trên cái viền vật rồi, nó không thể căng được ra, thì chúng ta phải kéo căng ra và chúng ta bấm vào cái băng dính định vị. Đó, rồi chúng ta sẽ kiểm tra. Đấy, bên này nó hơi thừa rồi. Chúng ta nhấc ra, chúng ta nhấc hoàn toàn bộ lên trước cái phần bo cong, chúng ta lại một chút là hơi là sang bên này phản tí. Đó, chúng ta cái bên này xuống nhưng mà làm thế nào để cho nó cân nhất này. Đó. Đấy, cái này cân hay không là do mắt nhìn của mình, là do cái mức độ yêu cầu về thẩm mỹ của mình. Đó. Tiếp theo lại nhấc cái băng dính định vị. Đấy, các bạn cứ đặt ở khoảng cách một đoạn để làm sao mà chúng ta cứ đi dần dần. Đoạn này thì không cần phải quá là căng vừa thôi, bởi vì chúng ta sẽ dán lên cái phần bề mặt phẳng. Tùy vật, có những cái vật cái đoạn này nó cũng vẫn là đang bo tròn thì chúng ta nên kéo căng một chút, còn cái vật của mình đoạn này nó là đoạn thẳng thì chúng ta không cần phải quá là căng. Để căng ra thì làm cho cái miếng dán này nó bị mỏng. Còn đối với những cái vật mà không có viền thì chúng ta kéo căng thoải mái. Không đủ căng là nó sẽ bị nhăn, còn đủ căng thì nó sẽ đẹp. Mà căng quá thì nó lại bị mỏng thì miếng dán. Đó, lại phải kéo căng này. Đó, các bạn thấy
chưa, chuẩn chưa. Đấy, xong các bạn nhét từ từ xuống, nhét từ từ xuống, xem cái phần sống này nó đã xả hết bọt khí hay chưa. Rồi đến đoạn này rồi thì cái phần dưới này nó hơi dài rồi, nó hơi vướng rồi, chúng ta lấy kéo chúng ta cắt cái phần lớp đế này. Đây, bây giờ chúng ta sẽ dán vào cái phần này, bắt đầu của đoạn bò cong nhé, để chúng ta dán hết cái phần thẳng. Bây giờ đoạn này thì chúng ta dán sát luôn ở đây. Bắt đầu chúng ta phải kéo căng này. Đoạn này chúng ta nên cắt sát như này. Chúng ta sẽ còn một ít để chúng ta cầm tay vào đây, chúng ta kéo căng nhé. Trong quá trình dán thì các bạn hạn chế cầm tay sờ vào cái phần bề mặt đế keo này, thì nó sẽ làm giảm cái độ dính nhé. Đoạn này kéo căng này, ngược xuống này. Kiểm tra xem là hai bên cân chưa, nó cân được nhé. Chúng ta biết từ từ để cho nó không bị nhăn nhá. Biết nhẹ thì nó không bị nhăn. Đấy, để cho nó xuống đều. Chỗ nào mà nhăn cảm thấy nó không thể phẳng được ra thì các bạn nhấc lên, các bạn kéo căng hơn một chút nữa là ok. Đó. Đến đây, giả sử như cái chỗ đoạn này nó thừa dài ra quá thì các bạn cắt bớt đi, lấy kéo cắt bớt đi là ok. Đó. Đó. Giả sử như các bạn mà dán chùm như này, sau đó các bạn che bằng cái này. Đấy, thì nó sẽ rất là đẹp. Còn nếu mà các bạn mà dán đến đây mà nó cứ bị lồi lên bong bong thì các bạn có thể lấy một con dao tem này. Đấy, còn các bạn nào không cầu kỳ, các bạn lấy kéo các bạn cắt thẳng sang. Còn nếu mà các bạn cầu kỳ thì các bạn lấy con dao tem mới nhá, nguyên bọc này nhá, thì nó sẽ giữ được độ sắc. Và khi mà chúng ta cắt, chúng ta chỉ cần một lực rất là nhỏ thì cái miếng dán này nó sẽ đứt ra. Chúng ta sẽ lấy móng tay chúng ta miết để xem cái mép của cái viền vọt này đến đâu. Đó, cho nó lấy được cái đường mép. Chúng ta lấy dao, chúng ta sẽ cắt thật nhẹ thôi. Này, chúng ta cắt thật nhẹ vừa đủ để cái đầu lưỡi dao ấy, chúng ta đi thật nhẹ vừa đủ để cho nó đứt. Là bóc ra. Đó, vừa khít đâu. Đó, sau đó các bạn cũng làm tương tự với bên này. Đó. Rồi. Như vậy là chúng ta, nếu mà trong quá trình mà dán, các bạn kiểm tra lại, các bạn thấy đoạn nào mà nó bị dính bọt khí thì các bạn lấy móng tay các bạn nhấc ở cái viền này ra, các bạn xả bọt khí ra. Và bây giờ thì hoàn thiện thì chúng ta lấy tay chúng ta miết đều vào các cái phần rìa này. Đấy, để cho nó dính chặt vào cái phần viền vọt nhé. Đây, đoạn này có bong bóng này, chúng ta lấy móng tay chúng ta vẽ lên. Đấy, chúng ta xả cái bọt khí ra. Đó. Như vậy là chúng ta đã dán thành công chiếc viền vật chiếc miếng dán PPF cho viền vật Picarbon nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và chúc các bạn dán đẹp nhất nhé.